Xin chào những người bạn của kênh VColor. Happy New Year! Vậy là chúng ta đã tạm biệt năm 2024 và đón chào năm mới 2025. Cảm ơn các bạn đã ở đây và xem video này của chúng mình. Chúc các bạn một năm mới vui vẻ, hạnh phúc, bình an bên gia đình và những người thân yêu. Bạn dễ thương trước màn hình ơi, nhớ bấm đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video dễ thương của chúng mình nha. Cảm ơn bạn đã luôn đồng hành với kênh VColor. Nào, bây giờ mời các bạn cùng xem video.